Người ta thường nói sau khi mưa xong, nấm trên núi mọc ra càng dễ hái hơn. Hái bừa cũng được một rổ đầy. Mau mau lên núi dạo một vòng thôi. Ui cha, không ngờ cây nấm gan bò mình để lại tuần trước giờ đã lớn thế này rồi, một cây mà nặng cả ký. Tức là một cây này cũng đáng giá hơn 400.000 đó. Bên cạnh lại thấy thêm một cây nữa, cây này cũng là hàng xịn luôn. Trời ơi, phát hiện nấm độc cực mạnh rồi. Ở chỗ mình gọi nó là nấm tán da báo, gây hôn mê hoặc ngừng hô hấp, tuyệt đối đừng chạm tay vào nha. Nấm tử thần là một trong những loài nấm gây chết người nhanh nhất thế giới. Cái này còn có những sợi máu đỏ nhỏ, độc tính cực mạnh. Thôi, quay phim chút rồi về nào. Nấm phiến vàng đồng, có thể ăn được không độc? Ơ kìa, đây chẳng phải là một đống nấm mốc vàng sao? Thật ra nó chẳng liên quan gì đến mộc nhĩ đâu. Tên của nó là nấm tai mèo cam. Ui, như lạc vào xưởng nấm vậy. Khắp nơi toàn là nấm luôn. Thật là bất ngờ dễ sợ. Lần này hái cho đã tay luôn. Chuyên mục ASMR bắt đầu. Mới hái sơ sơ một chút thôi mà. Hai cây nấm này nhỏ xíu à. Mang về nấu còn chẳng đủ kẹt răng nữa. Trời ơi, lần đầu tiên gặp nấm san hô màu xanh lam. Màu này nhìn huyền ảo quá trời. Con cái cây xanh xanh này đừng xem thường nha, là một loài dương xỉ. Một số nơi ở Trung đến Nam Mỹ còn dùng làm thuốc dân gian. Đồ quý đó nha. Đây chính là loại nấm trong món gà hầm nấm nổi tiếng. Chính là nấm mật ong, tuy nhiên phải nấu chín kỹ. Vì nấm sống có thể gây rối loạn tiêu hóa nhẹ. Chỗ nào cũng toàn là báu vật. Đây là nấm mọc cầu, nó có tăng cường sinh lực và làm chậm quá trình lão hóa. Còn được gọi là nấm hồi xuân. Phụ nữ mang thai hoặc người cao huyết áp không nên dùng. Lại phát hiện thêm mấy cây nấm bò béo nữa. Chỉ tiếc là còn nhỏ quá. Đợi nó lớn rồi quay lại hái. Mấy cây nấm gan bò màu hồng ngọc mập ú này chắc đợi mình lâu lắm rồi. Nhìn dáng đẹp chưa kìa. Chuẩn hàng tiền luôn. Còn một cây như vậy nữa thôi là giá cao lắm rồi. Gặp nhau là có duyên. Chưa kịp nói hết câu, lại thêm một cây nấm gan bò màu hồng ngọc nữa. Xin chào nhé, anh bạn. Đi cùng luôn. Bên cạnh còn thêm một cây nữa kìa. Nhìn nè, còn có bài dấu trong bụi cây nữa nè. Dù có giấu kỹ mấy cũng không thoát khỏi mắt mình đâu. Cứ lần lượt xuất hiện. Hái mãi không hết luôn. Chưa tới 2 tiếng đã được đầy cả rổ rồi đó. Dưới đất vẫn còn nhiều nấm bò béo lắm. Thôi không nói nữa, mau hái tiếp thôi. Không khéo người khác thấy lại lộ mất chỗ hái bí mật thì toi. Không hái thêm được nữa rồi. Rổ đấy không chứa nổi nữa. Nghe nói sau mấy ngày mưa lớn liên tục, trên núi sẽ còn nấm mọc đầy, nhặt không xuể luôn. Mang giỏ tre lên núi dạo một vòng nào. Wow, đến sớm không bằng đến đúng lúc ha. Cây nấm to bằng cả khuôn mặt, vỗ nhẹ một cái để giúp bào tử rơi xuống đất dễ hơn. Một cây này chắc cũng nặng nửa ký. Đúng là món đèo u hiếm có rồi. Nhìn kia, có phải là nấm bảy nhím không? Cúi xuống xem thử nào. Được sử dụng trong y học dân gian để giảm cholesterol và cải thiện tuần hoàn máu. Sao không chín, ăn vào là gặp người tí hon luôn đó. Ôi chao, ai lại trên nấm ngỗng thế này? Loài này có họ hàng gần với nhiều loại nấm độc chết người, chẳng hạn như là nấm mũ tử thần. Dù sao đây cũng là nấm ngỗng ngon tuyệt. Con loại này nhìn như nhím biển vậy, không được chủ quan đâu. Nấm này độc tính cực mạnh, nhìn thôi đã thấy nguy hiểm rồi. Chẳng lẽ đây là loại mộ bị sét đánh truyền thuyết? Nghe nói nó có công dụng đặc biệt lắm, hiếm khi thấy được nha. Thật không ngờ luôn đó. Trong lớp rêu dày mà lại ẩn giấu thứ này. Trời ơi, đây chính là vua của các loài nấm rừng, nấm tùng nhung. Dù hơi nhỏ một chút, nhưng vẫn thuộc hàng thượng phẩm đó nha. Nếu mình đoán không sai, thì đây chính là nấm bầu lít vị cay. Nhưng nhìn hình dáng thế này thì không ăn được đâu. Nhìn kìa, trên đất lại có thứ quý hiếm này nè. Cỏ âm hồn trong tiểu thuyết võ hiệp Trung Quốc đây mà. Hay còn gọi là lan thạch anh, loài thực vật được bảo vệ cấp quốc gia. Đây chính là nấm san hô nổi tiếng. Nhìn thôi đã thấy ngon rồi. Cái này trông hơi giống nấm sữa cam. Khi bị cắt hoặc dập, nấm tiết ra một chất lỏng màu cam sàng giống như sữa. Khi dẫm lên cành khô dưới lá phong, nghe như có tiếng thì thầm đâu đó. Thật ra chỉ là mấy con thú nhỏ trong rừng thôi. Nhìn kìa, dưới lớp lá mục lại có thứ gì vậy? Trông mọng nước, mềm mịn ghê. Chạm nhẹ cái là nát liền. Nấm này độc lắm đó. Loại nấm vàng nhỏ xíu kia cũng có độc nha. Ăn vào sẽ nôn mửa, co giật, thậm chí lất người luôn. Từ xa nhìn giống nấm gà rừng, lại gần mới thấy giật mình. Là nấm trơn rồi. Tròn trịa thật đấy. Mùi thơm cũng không tệ, nhưng chỉ nên ăn ít thôi. Nhìn vàng vàng thế kia, đây là nấm loa kèn. Nấm có hình dáng loa kèn hoặc chiếc cốc, màu cam vàng rực rỡ và mép mũ lượn sóng. Còn nấm này thì không ăn được đâu nha. Ăn vào dễ bị viêm ruột, ngộ độc chậm rất nguy hiểm. Không có kinh nghiệm mấy chục năm chắc chẳng nhận ra nổi. May mà mình có luyện qua rồi đó. Mới vừa thấy cây nấm tròn nú thì đi vài bước, lại phát hiện thêm nấm sữa đỏ cam. Nghe ông lão 90 tuổi nói là ăn được, nên mình quyết định thử xem. Nhìn kìa, trên đất lại có thêm một cây nấm tròn nú đáng yêu nữa nè. Đừng thấy đẹp mà chủ quan nha. Tiếp tục lên đường tới chỗ còn nấm nhiều hơn nào. Nghe nói sâu trong rừng còn nhiều nấm hơn nữa. Ai muốn đi cùng mình không? Nhiều người nói mưa trên núi càng lớn,
thì càng dễ hái được nhiều nấm. Mình quyết định lên núi tìm nấm chữ trong mùa đông. Đây chẳng phải là nấm mặt trời trong truyền thuyết sao? Nhìn khá đặc biệt đấy. Thật ra nó chỉ là nấm Polytaxi nhung đỏ. Do ánh nắng chiếu mạnh nên mũ nấm bị nứt ra, có độc tính nhẹ đến trung bình gây đau bụng. Vạch đám cỏ ra, phát hiện một cặp nấm Polyt mù căm mập ú. Từ màu sắc đến hương vị mà nói, nấm này thật sự là loại ngon đấy. Nhìn kìa, trong môi trường như thế này, không ngờ lại gặp cả nấm linh chi. Có chút bất ngờ nha. Dưới đất có cái gì trông như đông trùng hạ thảo. Nó tên là nấm san hô cam, có thể gây rối loạn nhẹ ở người nhạy cảm. Haha, phát hiện cả một bãi mầm kim châm hoàng dã. Loại này có nhiều đặc tính có lợi cho sức khỏe như khả năng chống ung thư. Trạng thái thế này là vừa đẹp, mọc dày đặc một vùng. Hái kiểu này thật sướng tay, càng hái càng vui. Cái nấm xấu tệ này gọi là nấm thông đen, khi da thịt cứng và đen ăn không ngon. Nhìn xem, nhiều người bảo màu càng sặc sỡ thì nấm càng độc, thật ra không hẳn đâu. Loại này chỉ hơi độc thôi. Ôi trời, nhìn màu này thôi cũng thấy độc rồi. Chỉ nên chạm nhẹ thôi, tuyệt đối đừng ăn. Suýt nữa là được chứng kiến cảnh sét đánh vào cây luôn đó. Rừng nguyên sinh nguy hiểm thật, mình đi thôi, không khéo bị sét đánh đó. Đây là nấm sữa đỏ, vị hơi đắng. Nhìn qua thì rất giống nấm độc điển hình, mà thật ra nó đúng là rất độc. Đây là nấm tán đỏ độc. Độc tố của nó kích thích hệ thần kinh gây ảo giác, chóng mặt, buồn nôn, co giật. Từ xa đã thấy một cây nấm đỏ tím rực, đó là nấm đỏ gây nôn. Độc tính gây buồn nôn, nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng. Không gây tử vong, nhưng tuyệt đối không ăn được. Kìa, gặp đồng nghiệp rồi kìa. May quá, thấy nấm gan bò cúng đỏ dưới chân, chưa bị họ phát hiện. Có chút thành tựu nho nhỏ nha. Loại này chính là nấm mông gà, hầm canh thơm lừng. Nước canh phải uống thêm vài ngụm. Không biết ai đánh rơi cái lợn con nhỏ này, đặt cạnh nấm độc nhìn đúng huyền ảo luôn. Đây là nấm trơn vàng, rất ngon nha. Bên cạnh còn mọc một cây vàng và tròn béo. Đó là nấm Raciela tím xanh, mùi nhẹ, vị hơi ngọt, thích hợp xào, nướng hoặc nấu canh. Còn đây là nấm đỏ nhung. Nhớ sao thật chín nhé. Nếu không chín thì chuẩn bị đi bệnh viện đi, vì nó sẽ khiến bạn nhìn thấy bảy sắc cầu vồng luôn. Loại nấm hoang này vừa đáng sợ vừa hấp dẫn. Đó chính là sức quyến rũ của nấm đỏ nhung. Còn nữa kìa, hái mãi không hết luôn. Thật sự hái không xuể, chỉ trong 1 tiếng mà mình đã hái đầy cả giỏ. Vậy là cũng tạm ổn cho hôm nay rồi. Khi trời dần lạnh, mùa hái nấm cũng đi đến hồi kết. Cùng xem năm nay mình đã hái được những loại nấm nào nhé. Trước tiên là loại nấm vàng ống, nấm sò vàng, cành nấm mọc kín cả một thân cây. Năm nay mình cũng gặp may được thấy mấy lần liền. Nhìn mảng nấm này chẳng khác gì bestseller ngoài đời thật. Cũng tìm được kha khá những ổ nấm mọc dày đặc, xem như đặt nền tảng vững chắc trong mùa nấm bội thu năm sau. Loại linh chi đỏ năm trước chưa từng gặp, năm nay bất ngờ mọc trên một gốc cây nhỏ, tận 7-8 tai liền. Còn có cả nấm nộ broccoli khổng lồ, nấm mộc nhĩ đen giòn, ngon tuyệt, nấm trứng ngỗng vừa đẹp vừa ngón mắt. Nấm đầu khỉ tươi ngon, tốt cho sức khỏe, nấm mộc nhĩ trắng phủ đầy lông mịn. Nấm hương non mềm, cực kỳ thơm ngon. Có loại trông hơi xấu nhưng ăn ngon lắm, nấm yên ngựa trắng. Rồi nấm vảy vàng mọc đầy những chiếc gai nhỏ, nấm sữa lactagisi nữa nè. Nấm Polyt cần được nấu chín kỹ. Còn có loại mọc khắp nơi, nấm vảy hổ. Nấm mực óng ánh nhìn đẹp nhưng không ngon, nấm Polytaxi hình chén nông. Nấm than gỗ, trông xinh nhưng không dám ăn. Loại nấm sữa này có vị cay, còn nấm sữa cam thì dễ gây đau bụng. Nhưng nấm bông cải lại thơm ngon đặc biệt. Có loại nấm hồng tía thì không ngon lắm. Còn nấm chén lục lam chỉ đẹp thôi, không ăn được. Lại là nấm sữa bé xinh. Nấm tai cá thì dẻo và dai cực kỳ. Nấm mực tán nhỏ, không có giá trị dinh dưỡng. Nấm bubble thì bóc ra còn xì khói. Nấm san hô vàng vị cũng khá ổn. Có cả nấm loa kèn chứa nước bên trong. Lần đầu tiên gặp nấm bò vàng. Và mấy cây nấm thánh cốc tròn vo siêu dễ thương. Nấm đầu khỉ tươi, ăn ngon tuyệt cú mèo. Nấu với thịt gà thì ngon hết sảy. Mang cả rổ nấm đầy ắp về nhà luôn. Chỉ tiếc là cuối mùa rồi mà vẫn chưa tìm được nấm mật mùa thu ngon nhất. Thôi thì để dành hy vọng cho năm sau vậy. Năm nay hái được cũng khá nhiều nấm rồi, nhưng mình chỉ để lại một ít cho bản thân thôi, để dành ăn dần trong mùa đông. Vậy là mùa hái nấm năm nay đã khép lại trọn vẹn. Hẹn bạn ở video sau nhé.